Thôi bây giờ mình đi kiếm cơm mình đi ăn đi ha. Đúng rồi. Anh Phong có quậy gì không? Em hỏi mày trả lời chứ trời. Hay ghét Xuống xuống đâu gỡ mạng đi. Mạng đi. Em dặn luôn, em nghỉ quay luôn, em đi về luôn. Mấy ông nội này em thiệt tình á. Cha này á. Hello, xin chào tất cả mọi người nha. Thì ngày hôm nay là ngày thứ hai với cái trò thử thách là 6 ngày 6 đêm không nói chuyện với Liên Ngô. Cho dù nó chửi, nó mắng, nó cầm dao, nó chém, nó gượt, nó quýnh gì á, là ăn uống hoặc gì đó cũng không thèm nói chuyện nó luôn. Đây là mình là Công Thức TV nha. Còn đây là Thông Liệu nha. Còn đây là Năm Báo nha. Thì ngày hôm nay cũng có thể là cái clip này là clip cuối cùng mình quay cho đại đình xem. Tại vì không biết là mình có quay được tới cái ngày thứ 3 không nữa. Đó. Thấy ngày hôm qua không là thấy sợ lắm đó. Hôm qua không là đã thấy sợ ghê lắm rồi đó. Hôm qua là xém chút ăn dao luôn rồi đó đại đình. Thấy ghê chưa? Đó. Ơi, hồi nãy á, mấy anh mắc cười lắm, em chạy qua đây nè. Có cái thằng kia á, nó rủ em á, em đang chạy xe, nó rủ em đua. Chạy hồi cái chiếc xe bị hư luôn. Rồi cái nó đẩy, kêu nó đẩy nhờ, đẩy giùm, không thôi thấy mẹ luôn rồi. Nó báo làm gì nó bắt? Bức lông giò. Ơi, nó nghe nè, hôm nay có quẩy gì không? Đẹp trai không? Thấy đẹp trai không? Đẹp trai không? Thấy đẹp trai. Đi đang livestream hả? Hello mọi người, nhớ mình không? Lâu quá mới livestream. Hello, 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 hello ơi. Hello, Hello, hello. Khùng quá trời vậy anh Thức. Hôm nay có quậy gì không anh Thức? Hello mọi người. Anh Thức ơi, Mọi hôm người nay có nhớ quậy gì nha, mọi không? người nhớ nha, nhớ kỹ những cái gì mình nói với đại đình này ngày hôm nay nha. Nhớ nha. Ừ, nhớ. Nhớ à. Đại đình nhớ nha. Ông Năm Báo rồi sao? Cảm thấy giờ đói bụng nữa rồi đó. Nữa hả? Thì nó thật sự Sáng ra. này có ăn gì đâu không đói. Đúng rồi đó. Nước không à? Ăn suốt ngày. Nước không à? Ừ. Sáng giờ cũng có ăn gì đâu. Có ăn gì đâu. Rồi có quay gì không? Hôm nay có quay gì không anh Phong? Thôi mình cũng xin kết thúc clip đó. Rồi mình đi kiếm cơm ăn rồi. Nói chung mà ở đây này có những cái dạng cua hồn đắc đảng, phức mặt phức mày đó nhiều quá thì mình cũng không nên là quay điện thoại nhiều quá trong cái khu vườn này. Thôi bây giờ mình đi kiếm cơm mình đi ăn đi ha. Đúng rồi. Anh Phong có quậy gì không? Em hỏi mày trả lời chứ trời. Đi ăn cơm thôi. Tiền cơm. Mấy cha này ghét thì bị khùng hay gì á. Ghét vậy sợ. Nói chuyện ghét rồi bộ bị điếc hay gì á thôi. Nói chuyện không ai nghe hết á. Nó ngon. Cá chiên này nói gì đó thích tôi phải chiên rồi. Ngon á. Quá đã. Ơi ăn cơm hả? Ăn gì ngon vậy? Cho em ăn với ơi. Ê cái này chừa cơm cho em nghe anh Thức. Ngon quá à, để em chạy vô em lấy chén nha, chừa cho em với nghe. Ngon quá. Đã rồi đâu. Ăn nhanh đi. Còn cơm à? Chưa miếng hả? Chưa, còn miếng mà chưa bao luôn. Vác cái nồi luôn. Ăn nhanh đi. Kìa trời. Coi được không? Còn cái đầu anh ăn hết luôn. Nhìn kìa không còn miếng cơm á. Kêu đợi chừa cho em mà mấy cha đi trời. Ăn hết ra. Không còn một miếng luôn kìa. Chơi gì coi được chứ trời. Thấy ghét không? Ôi là trời. Ui mấy cha này ghét rồi. Chơi giống chơi cò hó rồi đó. Nhìn kìa. Thấy ghét không? Ngon quá. Đói bụng muốn chết luôn. Trời trời còn cái xương không trời. Thiệt tình á. Có hơi có đậu ngon ghê. Cá ăn ức là mới ngon. Dạ. Chiên béo nữa. Coi được. Cá là ngon nhất cái lần bụng. Thấy ghét không trời. Còn mắm nè. Chấm không? Đó.
Còn miếng mắm đó anh Năm. Thiệt luôn, chơi gì anh toàn là anh không mà hả kìa. Trời thiệt luôn. Má ơi. Coi như là em nghĩ là tình nghĩa anh em của tụi mình chắc hết. Thiệt thấy ghét thiệt luôn á. Trời ơi coi được luôn kìa, trời ơi. Còn miếng xương ăn luôn. Ồ nuốt luôn, nuốt cái xương luôn. Mèn ơi. Còn miếng tỏi là lụm miếng tỏi luôn. 5 rửa chén à. 5 rửa chén nào. Thôi bỏ mẹ đi, cho cua hồn nó rửa. Vậy cũng được đó. Kìa, thấy ghét. Xuống nó rửa mạng đi. Mạng đi. Em dặn luôn, em nghỉ quay luôn, em đi về luôn. Thấy ghét. Từ đây về sau á là em không có coi tình nghĩa anh em gì nữa hết á. Em đi về luôn á, thấy ghét chưa? Ui, nó bị hư cái gì á. Được rồi. Xe đậu cản đường cản xá rồi trời. Ơi, cái ngày này coi giùm em chiếc xe ơi. Nó không có chạy nữa. Trời, nãy giờ cũng chết luôn, đời hoài đời nó không có chạy á. Coi giùm em ơi. Lôi ra nè. Sát vô đi, anh đợi sát vô đi cho dễ coi giùm em cái trời từ sáng giờ luôn á. Coi giùm em ơi. Chạy vô mấy ông nội này